đây phân từ đây Chúa đã chọn con, ơn tin trao tay là lời hứa sắt son. Lời người nung cháy vàng khói, lời người pha đổ tội lỗi, con thân đứa bé thơ ngây dám đâu loan báo lời người. Từ ngày con trong bào thai, từ ngày xa xăm thuở ấy, ơn ta thánh hiến người rồi trao ban giao ước muôn đời. Từ đó vâng, từ đó Chúa đã gọi con. Từ đây vâng, từ đây Chúa đã chọn con, ơn tin trao tay là lời hứa sắt son. Đường đời trăm phương ngàn lối, lòng người ai đâu dò tới, bơ vơ quan vắng cuộc đời, thân con lữ khách đường dài, vì lời giao ước mà thôi. Đừng ngày tương lai sẽ tới, mênh mông đất hứa cuộc đời, tay ta nâng đỡ không rời. Đời con là những nốt nhạc thiêng, Chúa thêu dệt nên thành khúc ca tuyệt vời. Đời con là khúc hát tri ân, xin dâng một đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì Chúa đã rộng ban phúc ân tràn lan, tình mến thương vô vàn. Tạ ơn vì những nỗi oan khiên, Chúa đã tôi luyện một niềm tin trung kiên. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa, mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa, mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Đời con là những tháng ngày trôi, Chúa an bài cho thật biết bao lạ lùng. Đời con là tiếng hát không ngơi, ca khen muôn đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì những lúc bình an, Chúa thương tặng ban cuộc sống vui tràn hòa. Tạ ơn vì những lúc nguy nan, Chúa đã thương ban niềm cậy trong miên man. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa, mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa.
kề bên cùng sớt chia vui buồn. Đời con là tiếng hát vang xa, hoan ca muôn đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì những lúc hiền ngoan, Chúa thương tặng ban nguồn thánh ân tuôn tràn. Tạ ơn vì những lúc điều ngoa, Chúa đã thương tha bằng tình yêu bao la. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa, mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa, mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa, mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa, mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Vì đời con tất cả là hồng ân. Cầu nguyện cho con suốt cái chặng đường mà con theo đuổi con,
và hôm nay Chúa thương mời của con lên trên ban thờ linh mục. Đó là một cái ơn mà con được hưởng nhờ thương xót và cầu nguyện của bản thân Chúa. Điều hôm đó thì tối nay con sẽ chia sẻ cho thầy đi. Và giờ đây con xin chân thành cảm ơn. Và sau khi nói xong thì mời một đoàn. Thì bố mẹ con nói là cũng 4 giờ thì mời một đoàn xuống sự thương với gia đình. Và xin một đoàn vui lòng có chuẩn bị ra xuống sự thương với gia đình con. Sẽ xin một đoàn cảm ơn các bạn. Chúa ở cùng anh chị em bảo sáng. Xin Thiên Chúa và Đăng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Nào hát chúc cùng Chúa. Số cá nhân cũng như cộng đoàn đã chuẩn bị qua để tặng lại để hôm nay rồi thì chúng ta đã chuẩn bị rồi những chúng con bây giờ xin có cá nhân và cộng đoàn nào mà đã chuẩn bị qua để chúc mừng ngài thì mình đã vào viện sẵn để ngài cùng quý chúng ta chúc mừng ngài. Còn những đã là chưa chuẩn bị đã học bài thì một ngày đó chúng con sẽ tổ chức qua sau còn ngài đã chuẩn bị được thì chúng ta mời chúng ta sẽ cộng đoàn chúng ta. Con xin được thay lời cho các linh mục, tu sĩ, chủng sinh và tu sinh trên địa bàn của giáo xứ Chùa Mật cũ. Hiện nay gồm có Chùa Mật, Xuân Thành và Vân Huê để có những lời đầu tiên chúc mừng cha trong ngày cha lãnh nhận chức vụ linh mục. Một hành trình có lẽ cũng đã đến phải thứ năm đúng không ạ? Và hôm nay em cha đã thực sự trở thành người theo sát Chúa Kitô để trong cương vị linh mục và hơn thế nữa cha được sai đến một giáo xứ trên địa bàn của giáo hoàng Nghĩa Lộ với những đồng bào dân tộc và những đồng bào người Kinh trong tất tình là những người sống đời sống thánh hiến là các linh mục tu sĩ chủng sinh và tu sinh. Trước hết chúng con xin được kẹp lời với cha trong tâm tình tạ ơn Chúa và cầu chúc cha một hành trình mới tràn đầy hồng ân Chúa, sức khỏe, ơn khôn ngoan để cha hăng say ra đi trên bước đường truyền giáo trong cương vị và linh mục của Chúa. Và để diễn tả những tâm tình đó, chúng con có một chút quà nào xin gửi tặng cha trong ngày hồng phúc này. Tình ngàn năm thấm nồng, xin
đặt lên môi con lời ca tán tụng danh Chúa, nguyện đời con hiến dâng lên Ngài một tình yêu sắc son vẹn trong, câu ước thề chọn nghĩa thủy chung. Tình yêu Thiên Chúa khắc trong lòng con, dâng tràn sức sống thắm lắm thắm nồng. Chọn đời đoàn hứa sống cho tình yêu, yêu người yêu Chúa mỗi tình huyền siêu. Ôi Chúa trời cao sang, đoái nhìn vạn con thấp hèn, ban tràn muôn ân thiêng đời con Chúa hằng nâng đỡ, tình Ngài luôn thiết tha dâng trào. Chúa đã cân nhắc thầy lên bàn thánh, đó là một thần ân cao quý vô cùng, một niềm vui trọng đại của giáo xứ Thượng Mật nói chung cũng như là xứ Thượng Mật nói riêng. Chúng con hân hoan vui mừng ngày này đã lâu rồi, hôm nay đã được chứng thực đến ngày này là Chúa Kích Cha lên bàn thánh. Con xin kính chúc cha được Chúa Thánh Thần phù trì nâng đỡ cha từng giây từng phút từng tháng, để cha chu toàn cái nhiệm vụ tông đồ truyền giáo mà tất cả mọi người mong muốn và chúng cha cũng mong muốn. Và xin chúc cha làm sao luôn luôn là một tấm gương soi sáng để cho tất cả những cái thế hệ mai sau trong họ Thù Mật theo cha. Và xin kính chúc ông báo cố luôn luôn mạnh khỏe để làm gương mẫu nối dõi cho các con cháu trong gia đình cũng bước tiếp theo bước tiếp của cha. Đó là những sự mong muốn nhất của Thiên Chúa cũng muốn. Giờ đây gia đình con có một chút quà con mừng cho cha. Con xin nhà ra chúc mừng cha Khuê vất vả 30 ngày hôm nay rồi, cha Khuê cũng có công nhiều lắm, con chúc mừng cha Khuê. Để mà cha Khuê được trọn vẹn cái công việc cà phê nha. Với hồng ngân bao la, Ngài ban sự tràn lai lá, nguyện trở nên mối men cho đời, nguyện trở nên đuốc thiêng rạng ngời, cho nước trời bừng sáng khắp nơi. Thiên Chúa khắc trong lòng con, dâng tràn sức sống thắm lắm thắm nồng. Trọn đời đoàn hứa sống cho tình yêu, yêu người yêu Chúa mỗi tình huyền siêu. Tình yêu Thiên Chúa khắc trong lòng con, dâng tràn sức sống thắm lắm thắm. Trọn đời đoàn hứa sống cho tình yêu, yêu người yêu Chúa. Mối tình hiền siêu.
trắng tinh như ánh quang rạng ngời. Trời tây con ban ân phúc nơi nơi, đưa muôn dân trên đường công chính, và hồn con là ánh sáng soi cõi đời. Trọn đời con nhất tâm luôn trung thành yêu Chúa, một mình Chúa là vĩnh phúc trên đời. Cho bao nhiêu năm tháng phôi phai, cho bao nhiêu u sầu vương lối, nguyện đời con hằng vui sống bên Chúa Trời. Từ ngàn xưa Cha đã yêu con, Cha gọi con giữa muôn người. Giờ đây con hân hoan bước lên bàn thánh, dâng tiến Cha xác hồn trắng tinh như ánh quang rạng ngời. Đưa bước tung gieo lời chân lý, hầu cứu thoát muôn dân muôn đời. Đưa bước tung gieo lời chân lý, hầu cứu thoát muôn dân muôn đời. Khắp gần
xa con linh mục, sớm chiều sống trong kinh nguyện, trọn niềm yêu mến chung lời với giao hồn, ngày đêm con tán dương Chúa đã gọi và đỡ nâng con, xin cảm tạ hồng ân. Đáp lại lời Chúa, con sống vui đời ngôn sứ, hăng say gửi đến ngàn dân yêu thương của Chúa từ nhân. Con linh mục đem lời Chúa cho muôn người và cho thế giới, sứ điệp thánh ân của người, đèn soi tiên đến cuối trời.